Một câu hỏi, Claude tự tìm trên web, tổng hợp thành một bản brief có số, có nguồn. Con số nào cũng bấm vào kiểm chứng được. Cả một chủ đề tóm trong vài phút. Cách làm ngay sau đây. Xếp giao, tìm hiểu nhanh một chủ đề. Mai họp cần số liệu. Bạn mở Google, ra 15 cái tab, mỗi tab một kiểu, đọc tới đọc lui hết cả buổi sáng mà vẫn chưa chắc con số nào đúng, nguồn nào tin được. Mấy tập trước, Claude biến việc bạn đãng CR thành báo cáo, biểu đồ, slide. Tập này nó đi xa thêm một bước. Bạn đưa một câu hỏi, bạn chưa biết câu trả lời. Nó tự lên web, đọc nhiều nguồn, đối chiếu, rồi viết cho bạn một bản brief gọn một trang. Cả một chủ đề, tóm trong vài phút, có số, có nguồn để bạn kiểm lại. Đây là 3 việc Claude sẽ làm cho bạn hôm nay. 1. Bạn đưa một chủ đề hay một câu hỏi. Nó tự tìm trên web nhiều nguồn, rồi tổng hợp thành một bản brief, tóm tắt, điểm chính, số liệu và trích nguồn cho từng con số. 2. Bạn nhờ nó đào sâu một phần, nó dẫn ra nguồn thật, có đường link và bạn bấm vào để tự kiểm chứng. 3. Bạn lưu bản brief thành một file Google Doc, rồi cất cách làm thành một project để lần sau dùng lại. Và như mọi tập, tìm web với đọc thì Claude tự làm. Muốn lưu file, nó phải xin phép. Quan trọng nhất, nguồn nào nó dẫn, bạn vẫn nên bấm vào kiểm tra. Quyết định cuối là của bạn. Cần gì để làm theo? Tin vui là phần lõi gần như miễn phí. Việc tìm trên web rồi tóm thành một bản brief ngắn thì ngay cả bản miễn phí của Claude hay ChatGPT cũng làm được ở mức cơ bản. Bạn gõ câu hỏi, dặn nó tìm web và dẫn nguồn là có. Còn nếu muốn nó tìm sâu hơn, nhiều nguồn hơn và lưu thẳng kết quả thành file trong Drive thì cần gói trả phí 20 đô một tháng, khoảng 500.000 đồng, Claude Pro hoặc ChatGPT bản Plus. Cả hai thanh toán được qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng trong nước, khỏi cần thẻ quốc tế. Trước khi vào việc, nói nhanh về an toàn. Tập này có 2 lớp. Lớp thứ nhất là quyền. Vào Connectors, chọn Google Drive, mục Tool Permissions, nhóm việc chỉ đọc, tìm file, đọc nội dung để Always Allow cho nhanh. Còn nhóm việc khi, tạo file, lưu file để Needs Approval, phải hỏi bạn duyệt. Tìm web cũng vậy, nó đọc, không sửa gì của bạn nên chạy tự động. Nhưng lớp thứ hai mới là điều quan trọng nhất của tập này. Quyền chỉ kiểm soát Claude được làm gì, nó không bảo đảm Claude nói đúng. AI có thể dẫn một nguồn sai, một nguồn cũ, thậm chí bịa ra một nguồn nghe rất thật. Nên quy tắc vàng, nguồn nào nó dẫn, bạn bấm vào, mở ra đọc, kiểm tra con số có đúng không, rồi mới tin. Lát nữa mình làm đúng điều đó. Giờ vào việc thật. Quay lại link ở Sao Việt Media. Tập trước cô dựng deck cho khách An Phú, trong đó chọn chạy KOL micro, mấy bạn vài chục nghìn người theo dõi. Sếp hỏi vặn, sao không chọn KOL lớn? Có số liệu gì không? Thay vì ngồi mở chục cái tab, Linh hỏi thẳng Claude, với ngân sách tầm trung nên ưu tiên KOL micro hay KOL lớn, so sánh tương tác, chi phí, độ tin cậy. Cô dặn rõ, tìm thông tin mới nhất trên web, mỗi con số phải kèm nguồn và năm, trình bày thẳng trong khung chat. Claude bắt đầu tìm, nó lướt qua một loạt trang, đối chiếu, rồi vài giây sau trả về cả một bản brief. Trên cùng là tóm tắt, với ngân sách vừa, ưu thế nghiêng về micro vì tương tác cao hơn và chi phí mỗi người thấp hơn. KOL lớn mạnh ở độ phủ. Kéo xuống là phần hay nhất, số liệu mà mỗi con số đều kèm nguồn và năm. Tương tác của micro khoảng 5,7% so với 1,8% của KOL lớn, dẫn nguồn Zebracat năm 2025. Chi phí mỗi bài, độ phủ, cả số liệu thị trường Việt Nam và cuối brief là danh sách nguồn, có đường link để bấm. Một câu hỏi, vài phút, ra một bản tóm tắt có đầu có cuối. Có brief rồi, nhưng đừng vội tin ngay. Đây mới là phần quan trọng nhất của tập. Linh nhờ Claude đào sâu đúng con số tương tác. Micro cao hơn KOL lớn bao nhiêu %, từ nghiên cứu nào, năm nào, và cho cô đường link để tự kiểm. Claude trả lời thẳng thắn, các nguồn chênh nhau vì khác nền tảng, khác cách tính, khác cả định nghĩa micro. Nhưng điểm chung mọi nguồn đồng thuận là micro tương tác cao hơn khoảng 2 đến 3 lần. Rồi nó liệt kê từng nguồn, kèm năm và để ý, có một nguồn từ 2021, chính Claude tự đánh dấu là số cũ. Nó còn tự nhắc một con số cao bất thường thì nên xem là đầu trên của khoảng, đừng lấy làm đại diện. Giờ tới động tác quan trọng nhất, Linh bấm vào nguồn Zebracat. Trang web thật mở ra và đúng dòng đó, đen trắng rõ ràng, micro 5,7%, KOL lớn 1,8%. Con số trên brief khớp với nguồn gốc, đó là đối chiếu nguồn. Claude tìm và tổng hợp giúp bạn rất nhanh,
Nhưng người bấm bằng nguồn, kiểm con số, rồi gật đầu vẫn phải là bạn. Mất 30 giây, nhưng đó là 30 giây giữ uy tín cho bạn khi đứng trước khách. Kiểm xong rồi thì giữ lại. Linh nhờ Claude lưu bản brief thành một file Google Doc trong Drive. Và đây, đúng cái cổng an toàn lúc nãy, lưu file là việc rị, nên Claude phải qua bước xin phép rồi mới tạo. Xong, cô mở file ra trong Google Docs. Có tiêu đề, có từng mục, tóm tắt, số liệu, khuyến nghị và cả danh sách nguồn với đường link còn bấm được. Một bản brief gọn gàng, mang đi họp hay gắn vào phần phụ lục của bài thuyết trình đều được. Cuối cùng, để lần sau khỏi làm lại từ đầu, Linh lưu cách làm thành một project tên trợ lý nghiên cứu. Từ đó, mỗi lần chỉ cần thả một chủ đề vào, Claude tự tìm web, viết brief có nguồn và luôn nhắc cô kiểm lại nguồn trước khi tin. Cả bộ câu lệnh mình để trong phần mô tả. Vài mẹo để bản brief ra đúng và đỡ phải kiểm lại nhiều. Thứ nhất, nói rõ phạm vi và thời điểm. Số liệu 2024-2025 hay ưu tiên thị trường Việt Nam nếu có, để nó khỏi lấy số quá cũ hoặc lạc đề. Thứ hai, luôn yêu cầu mỗi con số kèm nguồn và năm. Như bạn vừa thấy, đó là thứ giúp bạn bấm vào kiểm. Thứ ba, dặn nó tìm số mới nhất, vì nhiều con số thay đổi theo thời gian. Và thứ tư, bảo nó nói rõ chỗ nào chưa chắc. Một con AI tốt sẽ thành thật nói, chỗ này mình chưa có số chắc, thay vì bịa cho đẹp. 3 điều cần nhớ để vừa nhanh vừa chắc. 1. Và quan trọng nhất, đối chiếu nguồn. Nguồn nào Claude dẫn, hãy bấm vào, mở ra, kiểm con số trước khi tin. Brief là điểm khởi đầu để bạn kiểm, không phải câu trả lời cuối cùng để bê đi. 2. AI có thể dẫn nguồn cũ, hoặc đôi khi bịa ra một nguồn nghe rất thật. Đó là chuyện bình thường của công cụ này, nên mới phải kiểm. Đừng vì nó trình bày gọn gàng, tự tin mà tin ngay. 3. Bản brief là để bạn đọc nhanh rồi quyết, không phải để tin mù. Claude tổng hợp giúp bạn cả buổi sáng tìm tháp, nhưng con số bạn mang ra trước khách, người chịu trách nhiệm vẫn là bạn. Nhanh nhưng phải chắc. Vậy là từ một câu hỏi bạn chưa biết câu trả lời, bạn có ngay một bản brief gọn, có số, có nguồn, có khuyến nghị, thay vì lạc trong 15 cái tab cả buổi sáng. Và vì bạn đã bấm kiểm từng nguồn, đó là một bản brief bạn dám đứng ra bảo vệ. 3 câu lệnh và mẫu project mình để hết trong phần mô tả. Copy là dùng được ngay cho chủ đề của bạn. Tuần sau, mình đi tiếp một bước. Thay vì tìm trên web, mình để Claude lục ngay trong Google Drive của bạn. Tìm đúng file giữa cả trăm file, rồi tóm tắt nội dung cho bạn. Từ tự tìm trên web đến tìm trong kho tài liệu của chính mình. Nếu tập này hữu ích, để lại bình luận xem bạn hay phải nghiên cứu nhanh chủ đề gì nhất. Mình sẽ làm một mẫu riêng cho nó. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại tuần sau.